Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Tần Mục triệu hồi thành công Đô Thiên Ma Vương thì ở bên ngoài thành Thiên Ba, mười mấy đạo nhân của Hồng Sơn Phái đã mang theo một tượng ma thần chạy đến. Thống lĩnh Lâm Định hí hửng ra đón, tưởng rằng những người đang làm phép trong thành là đồng môn của họ nên hồ hởi nói: mấy vị Hồng Sơn Phái đến rất đúng lúc, mấy vị sư đệ sư muội của các ngươi đang gọi ma trong thành đã được một lúc rồi. Nghe vậy, đạo nhân cầm đầu kinh hãi tột độ. Hắn nói rằng nhóm đệ tử khác của Hồng Sơn Phái đã bị tiêu diệt, hiện tại bọn họ còn mất cả tượng ma thần lẫn phù bảo. Lâm Định thất thanh hô lên: nhóm đang làm phép gọi ma không phải là đệ tử Hồng Sơn Phái các ngươi thì còn có thể là ai? Nhận ra kẻ trong thành đã kết nối được với ma vực, cả nhóm vội vã lao về phía phủ thành chủ. Lâm Định lạnh lùng ra lệnh: thiếu môn chủ, mau hạ lệnh tiêu diệt mấy tên yêu đạo trong phủ thành chủ kia. Tại phủ thành chủ, ý thức của Tần Mục đã bị hút vào một không gian tăm tối vô tận thông qua bức tượng gỗ. Trước mặt hắn, ba con mắt khổng lồ rực lửa của Đỗ Thiên Ma Vương mở ra, nó nhìn hắn như nhìn một hạt bụi. Ma Vương lên tiếng nói: tồn tại hèn mọn, ngươi thức tỉnh ta, ngươi đang kêu gọi ta đến thế giới ngươi đang ở, đi tàn sát, đi chiến đấu. Nghe một lời này, Tần Mục chậm rãi đáp: Đỗ Thiên Ma Vương vĩ đại, ta khẩn cầu ngươi giáng lâm, ta hiến tế cho ngươi vạn ngàn sinh mệnh mạnh mẽ, thành Thiên Ba có cả thần thông giả. Như chỉ đợi có vậy, Ma Vương phấn khích đáp: như ngươi mong muốn. Dứt lời, Đô Thiên Ma Vương soi dọi toàn bộ thành Thiên Ba để chọn tế phẩm. Tần Mục cố gắng loại trừ con thú cưỡi của mình ra khỏi danh sách hiến tế. Tuy nhiên, Ma Vương gạt phăng đi, nó lạnh lùng nói: ồn ào, ngươi không có bất kỳ tư cách nào sai khiến Đô Thiên Ma Vương phải làm cái gì, ta muốn mượn ý thức của ngươi giáng lâm tòa thành này. Nói rồi, một luồng năng lượng kinh hoàng từ thế giới khác tràn xuống, biến bức tượng gỗ nứt toác ra, sinh ra huyết nhục và lớn lên nhanh chóng thành một ma thần cao hàng chục trượng. Ý thức bạo ngược của Đô Thiên Ma Vương sút nghiền nát tâm trí Tần Mục, buộc hắn phải vận hành bá thể Tam Đan Công để giữ mạng. Đúng lúc nguy cấp, nhóm đạo nhân Hồng Sơn Phái ập vào, họ tung ra vô số lá bùa vàng kết thành tấm màn lớn, thi triển bí thuật thoái ma lệnh. Tấm màn vàng chiếu vào ma thần, nhưng thay vì trấn áp, nó lại chọc giận Đô Thiên Ma Vương. Ma thần mở mắt bắn ra tia chớp, xé nát tấm màn và biến toàn bộ nhóm đạo nhân thành tro bụi. Sự can thiệp này vô tình giúp Tần Mục thoát khỏi áp lực đè nén lên ý thức. Nhận thấy ma thần này quá hung tàn và không thể kiểm soát, Tần Mục hét lớn: chúng ta rút lui. Long Đại hiện ra chân thân, mang chúng ta mở một con đường huyết sắc ra thành. Nghe một lời này, Long Kỳ Lân lập tức hóa thành quái vật khổng lồ dài hơn 40 trượng, chở nhóm Tần Mục bay lên trời. Nhưng Đô Thiên Ma Vương không buông tha, nó gầm lên quát: chạy đi đâu? Ta phải chế tạo một tế đàn ở đây, thành lập một con đường, gọi bản thể của ta đến. Các ngươi đều là khô lâu trên tế đàn của ta. Ngay khi bàn tay khổng lồ của Ma Vương sắp tóm được nhóm người Tần Mục, thì Long Vương của Ngự Long Môn cưỡi Dao Long lao đến giải cứu. Tuy nhiên, sự chênh lệch sức mạnh quá lớn. Ma Vương xé toạc Dao Long và đấm gục Long Vương chỉ trong nháy mắt. Hắn gầm lên một tiếng kinh thiên động địa, khiến quân lính trong thành phun ra huyết sắc. Đồng thời, bắn tia chớp quét trúng mông Long Kỳ Lân. Một đòn này đã khiến nhóm Tần Mục rơi xuống đất. Trong khi cả nhóm chật vật lẩn trốn nhờ cơn lốc của Hồ Linh Nhi, Đô Thiên Ma Vương bắt đầu tàn sát cả tòa thành. Nó dùng xương cốt và huyết nhục của người mất để xây dựng một tế đàn thực sự nhằm gọi bản thể. Quân đội và các cao thủ trong thành tan vỡ hoàn toàn, mạnh ai nấy chạy, dẫm đạp lên nhau. Dư chấn từ các đòn đánh của cường giả hất văng Tần Mục vào một khu rừng núi, khiến hắn bị thương nội tạng nghiêm trọng. Tại đây, hắn đụng độ Long Kiều Nam đang bị thương nặng và cưỡi trên một con chăn lớn. Long Kiều Nam phát hiện ra Tần Mục, hắn ta tức giận quát: người phá hủy thành Thiên Ba, phá hủy Ngự Long Môn của ta, là quốc sư Duyên Khang phái người đến sao? Thấy oan gia, Tần Mục lẩn trốn, nhưng Long Kiều Nam thi triển một thuật pháp hủy dị. Hắn lột bỏ lớp da bị thương bên ngoài như loài rắn, chui ra với một thân thể mới lành lặn, mang dáng dấp nữ nhi. Ta cười khanh khách, thanh âm quỷ mị vang lên nói: ta biết ngươi chưa có đi xa, ngươi đang thưởng thức thân thể của ta. Dù Tần Mục cố nín thở quan sát, nhưng Long Kiều Nam vẫn cảm nhận được ánh mắt của hắn. Lại cười nói: ngươi đang xem cổ của ta có đẹp không? Ngay khi vị trí bị lộ, Tần Mục dùng chút sức tàn dịch chuyển tức thời và đạp không bỏ chạy. Long Kiều Nam cưỡi chăn đuổi theo sát nút. Khoảnh khắc cả hai lao lên không trung, họ chứng kiến một cảnh tượng kinh hoàng. Bầu trời trên thành Thiên Ba bị xé toạc, tạo ra một vòng xoáy đen kịt nối liền với Đô Thiên. Đô Thiên Ma Vương đứng trên tế đàn xương trắng, nó cười lớn nói: rời đi, con dân của Đô Thiên ta, đi tới thế giới mới. Hàng vạn thiên ma đen kịt như thủy triều tuôn ra từ vòng xoáy, rơi xuống như mưa rào. Chúng bắt đầu tàn sát bất cứ sinh vật nào trong tầm mắt. Long Vương của Ngự Long Môn bị đạp dưới chân Ma Vương, số phận ngàn cân treo sợi tóc. Tần Mục và Long Kiều Nam bị buộc phải ngừng đánh nhau để đối phó với lũ thiên ma đang vây kín. Giữa vòng vây của ma quỷ, Tần Mục nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc mình vừa gây ra. Hắn lẩm bẩm nói: tổ sư nói, tai họa do mình gây ra, nếu có thể thì phải tự mình dọn dẹp. Lần này ta dẹp không nổi rồi. Đến đây thì cũng hết tập 61 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.